Không có nỗi đau nào tàn nhẫn bằng việc nhìn thấy chính mình một lần nữa rơi lại vào cái hố cũ, cái hố mà mình đã từng phải vật vã mãi mới bò lên được. Mình đã từng ổn, đã từng mạnh mẽ bước ra khỏi những ngày tăm tối, tưởng chừng như mọi thứ đã ở lại sau lưng. Nhưng rồi, chỉ một khoảnh khắc yếu lòng, một vài quyết định nửa vời, mọi thứ lại quay về từ đầu như một vòng lặp mệt mỏi. Và điều đau đớn nhất không phải là vết thương mới, mà là cảm giác mình lại tự đẩy mình xuống lần nữa. Bởi vậy đôi khi bài học không phải là vượt qua, mà là học cách để không bao giờ quay lại nữa.